Hello, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với video tiếp theo của tôi. Thì hôm nay là một cái vlog mà tôi cảm thấy rất là buồn, chẳng biết làm cái gì cả, nên là ngồi quay vlog cho các bạn xem. Ôi, chán quá. Thôi lấy điện thoại là chơi game. Tôi đang chơi cái tựa game là Tam Quốc Chí, một tựa game chiến thuật rất là hay, nhưng mà nhìn vào cái game là lại buồn. Bởi vì tại sao? Đêm qua là đang trong cái lúc ngủ là bị cái thằng cờ hó là nó sang nó đánh thành rồi, nó cướp hết lương thực đấy, nó làm tướng của tôi thương hết. Anh vẫn còn lưu cái địa chỉ của cái thằng ranh con này đấy, nó đợi đêm tôi ngủ nó sang nó đánh tôi đấy, nó cướp hết lương thực, cay lắm rồi. Chú có đánh được nó không? Chú trong liên minh của anh đúng không? Thế bây giờ là đây, thành nó đây, để anh kiếm thành nó, cái thằng tông môn thằng này. Kiếm thành nó xong rồi anh với chú sang vả chết nó đi. Đây rồi, cái thằng Lương Thảo này đây. Nó ở X545, Y là 209. Đấy, sang vả nó cho anh. Tông môn thằng này. Đây. Hôm qua nó sang nó đánh thành tôi, cháy thành các bạn này. Đây, nó đánh cháy thành tôi này. Đấy, thành đang bốc khói này. Tông môn nó thu hoạch lúa cái. Đây doanh trại của tôi. Đấy. Quân lính của tôi hôm qua là đầy cả cái doanh trại này luôn, nhưng mà nó đánh cho chết gần hết rồi. Đậu xanh nó. Bây giờ thằng Huy sang vỗ nó cho anh với chú sang vỗ nó. Bây giờ sang vả chết cái thằng này đi, thằng Lương Thảo này tông môn nhà nó. Rồi chú đang đánh nó đúng không? Đấy, đánh chết nó cho anh. Thua hay thắng? Thua à? Được rồi, chú dẫn quân về, xuất quân ra. Anh với chú sang đánh nó cùng một lúc. Khi nào mà ok sang đánh nhá. Tôi với thằng Huy là hai thằng đang ở trong liên minh của nhau, nên là bây giờ là hai thằng là đánh một thằng luôn để cho nó thắng. Một mình nó qua sang đánh thành tôi thắng được thì bây giờ là phải hai thằng tôi với thằng Huy với vả nó. Sang đánh đi, nhanh lên con Lương Thảo sang vỗ nó. Anh sang chưa? Sang rồi đấy, đang sang đánh nó này, nhưng mà anh cách nó hơi xa. Kinh vậy. Anh lên xuất quân rồi. Có người gọi anh này. Alo ạ. Dạ. Ai cua ơi, đánh đi gọi gì? Đây em tí. Đâu rồi, tôi đánh một mình không sao cả. Quân tôi là đang tấn công rồi. Ôi, thằng nào đánh tôi đây? Ách trưởng. Ok. Sao vừa xuất quân ra đánh cái mà bị thằng khác đánh này? Mà làm sao nó có thể biết được tôi xuất quân ra bắt đầu nó đi đánh đồ nhỉ? Thằng nào sang đánh tôi? Em là sao ấy? Thằng nào sang đánh anh? Đấy anh á? Chú biết thằng Dậu Hào thằng nào không? Có bạn em mà. À không, em không biết. Không biết à? Không biết đúng không? Đấy luôn. Chắc không? Chắc thật. Đấy, thằng Dậu Hào là cái thằng cờ hó nó vừa đánh tôi xong, mà bây giờ tôi hỏi thằng này, nó bảo thằng Dậu Hào thằng bạn nó ở hay nhỉ. Thế chú bảo bạn chú đánh anh à? Không. Không á? Bạn em là bạn khác, thì bạn em là bạn khác ạ. Ê. Cái gì đây? Này. Tao vừa đánh úp ông Nam rồi đấy, chắc ông ý cay lắm. Thằng này nó còn cười ha ha này, cái đậu phụ nhà nó. Bạn ấy à? Bạn chú đánh anh đúng không? Vâng. Chú biết là anh mất bao nhiêu công sức không? Rồi ơi. Thế bây giờ là anh em chơi với nhau, liên minh nhau mà nó dám nội gián, nó đi bảo thằng bạn nó vỗ tôi này. Chú bảo thằng bạn chú xác định đi, hiểu không? Thằng nào đánh tôi phải đánh lại thằng đấy. Đấy, ok. Rồi không linh tinh luyên thuyên nữa thì là bây giờ tôi sẽ đi chế tạo cái vũ khí hủy diệt để phá hủy tất cả mọi thứ. Và tôi sẽ coi những cái thứ mà tôi phá hủy là nội gián, ok. Đánh cho nó đỡ tức, cho nó bỏ, ok, cho nó đỡ cay. Đấy, bây giờ thằng kia đi ra ngoài kia mua đồ cho đại ca về phá hủy đây. Đứng lại đây. Ok. Lựa.
tôi đã chế tạo xong chiếc máy chém hủy diệt. Đấy các bạn thấy không? Đây là chiếc máy rất là kinh khủng luôn. Và tôi sẽ đem chiếc máy này đi để xử lý mấy cái thằng nội gián vớ vẩn này đấy, mấy cái thằng vớ va vớ vẩn dám đến công thành nhà tôi thì bây giờ tôi chém hết. Ok, không biết là chém thằng nào thôi, bây giờ là chém mấy cái đồ vật linh tinh đây. Nhưng mà kiểu như này thì hơi nguy hiểm một tí, bởi vì là không may cái lưỡi dao tôi chế mà nó bắn ra là chết đấy. Đây là thôi tôi sẽ phải đi kiếm cái dụng cụ bảo hộ đấy. Nghĩ đến đây thì tôi lại muốn mặc cho mình cái trang phục mà giống một cái vị tướng ở trong Tam Quốc Chí. Ok, thì là bây giờ kiếm được cái gì mặc. Hôm nay là mải đi quá, mải muốn chém quá nên là không chuẩn bị hết đồ, nên là bây giờ đi kiếm đồ. Ok, xem đây có gì không. Đây, có cái son đấy, buộc sẵn dây rồi. Thôi lấy cái này làm mũ bảo hiểm cũng được. Rồi chắc rồi. Đây là áo choàng của tướng quân trong Tam Quốc Chí. Không biết là chui vào kiểu gì đây. Đậu phụ. Đấy. Đội mũ giáp nữa phải cẩn thận các bạn. Rất là khó. Ok, nói chung là cứ trang bị cho mình thật là đầy đủ áo giáp rồi áo choàng các kiểu. Sau đó thì chém cho nó sướng. Ok, tôi chưa biết cái uy lực của cái máy chém hủy diệt này, nhưng mà cứ phải trang bị bảo hộ đầy đủ á, không là chết. Ai. Khó thế nhỉ. Rồi. Ok, ta là tướng quân đời. Đấy, ok rồi. Chiếc máy chém này rất là nặng này các bạn nhìn này, cái lưỡi này đấy, rất là sắc. Ok, ở đây thì để chém ấy thì là đã chế ra cái tấm meca này ấy, là để nó bảo hộ cái mặt của tôi, không may là dao nó văng ra nó còn đỡ được. Thì đã bảo hộ như này rồi thì không thể để người mà cầm hoa quả để chém được, nên là bắt buộc là tôi sẽ buộc hoa quả lên cái thanh này. Đây, đấy, cái thanh mắc quần áo, tận dụng hết. Ok, ở đây là có một đống đồ này. Đấy, đống đồ này là dùng để chém. Ok, chém quả dưa hấu này trước nhá. Ở đây quả dưa hấu này chém được rồi. Đây, được đấy. Rồi bây giờ thì tôi sẽ phải buộc cái quả dưa hấu này vào. Đưa đây này, đưa đây này. Quấn vào. Chắc. Đây là quả dưa hấu và tôi sẽ phá hủy quả dưa hấu đầu tiên. Để cho rồi, ok. Rồi, đây quả dưa hấu. Đấy, bây giờ tôi sẽ phá hủy nó. Rồi, bây giờ là Huy có trách nhiệm ngồi cắm ổ điện nhá. Đấy, khi nào mà cảm thấy máy nó rung lắc thì là phải vỗ ra luôn. Ok, ở đây. Đấy, cắm vào. Rồi ra sao anh ngồi. Ok, bây giờ thì tôi sẽ phá hủy quả dưa hấu đầu tiên. Tất cả mọi thứ đã set up hết rồi. Ê, quên mất. Mỗi cái mũ bảo hiểm. Đấy, dành cho vị tướng quân. Ok. Đấy. Rồi, bây giờ nha, ngồi ra sau anh. Kéo ổ điện ra sau anh. Đấy, rồi. Rồi. Cắm lên, cắm lên, cắm lên. Tại sao nó lại dễ dàng như vậy được? Rơi bô quả dưa xuống trước kịp cắt hết ra. Đây là quả dưa bị cắt. Đấy, cái vũ khí của tôi rất là kinh khủng. Ok, Máu rồi mày.
Đâu, cắm vào. Rồi, ok vậy thôi. Đây. Đấy, cắt mọi thứ rất là đơn giản. Xong quả dưa chuột. Rồi chúng ta sẽ cắt những thứ tiếp theo. Tiếp theo là cây chuối. Đây, cây chuối này cắt cho sướng. Đó là đây. Đây kia. Ok. Ok. Tự động ấy. Ok nhá. Ok. Rồi. Rồi, cắt đây. Kinh quá. Đấy các bạn thấy không? Vũ khí của NTN rất là lợi hại. Ok. Đấy, chế tạo vũ khí này đối phê. Ngày xưa ấy mà cầm vũ khí này mà phang phập vỗ nhau ấy thì rất là chất. Nhưng ngày xưa chỉ cầm giáo cầm đao cái kiểu thôi. Đấy, đây hiện tại phải chơi này. Đấy. Cắt trong một nốt nhạc. Đấy. Rất là kinh khủng. Mà làm đúng một đường cơ bản bắn luôn. Nói chung là cái chai coca này là không thể cắt được bình thường. Thì cắt một đường như này nó bắn tứ tung rồi không cắt được nữa. Ok thôi bỏ này đi. Bây giờ chúng ta sẽ cắt những cái khác này, cắt này đây Huy. Rồi, bây giờ thì tôi sẽ phá hủy những cái tiếp theo bằng màn là thả xuống, ok, thả hoa quả xuống và cắt chứ không phải là dùng cái máy này cắt nữa. Thế bây giờ tôi sẽ thả. Đây. Sẽ thả vào dưa chuột trước. Đấy.
Các bạn nhìn này, căn này đúng kiểu đẹp luôn này. Đó. Ok, thả tiếp. Huy bấm đi Huy. Đôi luôn. Chơi chứ làm gì đấy? Có cái nhiệm vụ giữ chân quay. Sợ nguy hiểm phải ngồi che này. Đấy, nhìn này, đúng dáng cóc chết. Ok. Ok, đây sẽ là cái màn phá hủy cuối cùng là bóng bay bột mì đấy. Thì tôi cứ coi những cái bọn này đó là nội gián thì ok đấy. Liên minh là có thể thua nhưng mà nội gián là nhất định là phải. Đai. Đây, đưa vũ khí cho cụ. Đấy. Bây giờ tôi xử lý cái bọn nội gián này. Bọn này là tôi phải phang phải bổ, phải xử lý nó ngay. Ok, từ từ nha, bình tĩnh nha, bình tĩnh để anh vào vị trí. Ok, bình tĩnh. Cắm. Đấy, các bạn có thể thấy nội gián nó sẽ bị tan tành như này đấy. Những cái bọn nội gián, bọn vớ vẩn, bọn ẩu này nó sẽ chém tan tành như thế này. Ok, thằng này vẫn còn ăn được này, thằng này thích đai không? Ok, đấy thì ở đây tiếp tục cho bạn xem. Hôm nay tôi phá hủy vét tay này nhè ra đấy. Thế là te tua hết ra. Bây giờ lại phải thu thôi. Rồi, thấy chưa? Các bạn thấy cái vũ khí mà phải gọi như là hủy diệt của tướng quân cho ok đấy. Thì các bạn đừng quên là kéo xuống dưới phần mô tả. Ok, tôi đã gắn link tải game Tam Quốc Chí ở dưới phần mô tả rồi. Các bạn chỉ cần kéo xuống đây đó, ấn tải về và chiến với lại NTN thôi. Ok đấy, ông nào thích thì vào công thành tôi rồi chiến với tôi đấy. Rồi, nói chung là hôm nay phá hủy rất là phê đấy, rất là phê. Mặc cái bộ giáp vào thấy ôn lại tuổi thơ. Ngày xưa là hay chơi cái trò mà cầm kiếm đấy, rồi là mặc áo giáp rồi là các kiểu linh tinh, nhưng mà áo giáp làm bằng chăn đấy, xong rồi đi đánh nhau các kiểu này. Nhưng mà bây giờ đã ôn lại được tuổi thơ là mặc áo mưa, ok, chứ không phải là chăn nữa rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem clip của tôi. Nhớ like, subscribe, chia sẻ và đăng ký kênh rồi nhé. Bye bye.